Hi mọi người, đây là Shane, thạc sĩ hoặc bậc thầy phân tích sóng Elliott với tấm bằng CEWA Master Designation, được chứng nhận và cấp phép tại Elliott Wave International tại Hoa Kỳ, một tổ chức phân tích kỹ thuật độc lập lớn nhất thế giới hiện nay, đã có lịch sử phát triển hơn 40 năm. Chào mừng đến với channel của tôi, nơi có sự hiện diện của những người đến từ các quốc gia khác nhau. Vì vậy sẽ có những video được trình chiếu bằng Anh ngữ và anh chị cũng có thể xem các video đó với việc bật phụ đề Việt ngữ mà đội ngũ đã chuẩn bị. Ngoài ra, đây là nơi mà anh chị có thể học hỏi và xem các phân tích, các dự báo của tôi về thị trường tài chính lớn hiện nay, đặc biệt với công việc hiện tại của tôi là nhà phân tích, dự báo và bao phủ các cổ phiếu trên Sở Giao dịch Chứng khoán Úc Châu cho một doanh nghiệp tại Úc. Ngoài ra, tôi cũng thực hiện các phân tích và các dự báo cho các thị trường khác như hàng hóa, chỉ số, trái phiếu. Những dự báo này sẽ dành cho các quỹ hưu trí, quỹ phòng hộ rủi ro, nhà đầu tư hay các nhà giao dịch cá nhân như anh chị. Hơn nữa thì tôi cũng là một nhà giáo dục, nhà đào tạo về nguyên lý sóng Elliott, góp mặt trong top 50 nhà phân tích sóng Elliott tốt nhất trên thế giới hiện nay. Đồng thời tôi cũng nhận được sự công nhận đến từ rất nhiều người sinh sống tại các quốc gia khác nhau, đặc biệt là các đồng nghiệp trong lĩnh vực của tôi mà anh chị có thể xem qua màn ảnh này. Rồi, xin chào anh chị đã quay trở lại với series học phân tích nguyên lý sóng Elliott chính thống. Thì hôm nay tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn cho anh chị về bài thứ 5, bối cảnh vẫn xoay quanh nguyên lý căn bản và tâm lý học đại chúng. Ở bài học hôm nay của chúng ta thì chúng ta sẽ giải thích được những câu hỏi như vì sao anh chị thường nghe sóng thứ ba lại có cái độ sắc nét và sức mạnh và mạnh mẽ đến như vậy, trong khi như thế nào khi mà sóng thứ tư lại có xu hướng thoái lui khá nông và cần nhiều thời gian. Thì buổi học hôm nay tôi sẽ giải thích cho anh chị những cái câu hỏi này cũng như ý nghĩa đằng sau sóng thứ 5 là gì, để chúng ta học, để chúng ta hiểu được phân tích nguyên lý sóng dựa trên tâm lý học đại chúng nó hữu ích như thế nào trong cái việc phân tích của anh chị. Thì tôi sẽ hướng dẫn lại, tôi sẽ ôn lại kiến thức cho anh chị nhanh chóng, và anh chị cũng có thể xem lại bài học thứ tư đã được tôi đăng tải trên channel. Thì ở bài học trước chúng ta mô tả về cái ý nghĩa đằng sau tại sao mà sóng thứ hai lại có một cái sự thoái lui sâu sắc và mạnh mẽ như vậy. Thì chúng ta lưu ý đến những cái khía cạnh như là chỉ báo kỹ thuật giảm giá, chỉ báo tâm lý thì nó cho thấy sự chạm đáy, sự tiêu cực, sự bi quan và sợ hãi. Trong khi nếu chúng ta đối chiếu cái dữ liệu phí premium trong giao dịch hợp đồng quyền chọn options thì chúng ta sẽ thấy là nó dao động ở mức khá thấp. Vì vậy những cái chỉ báo này thì nó đều hình thành sau khi mà có hành vi giá. Chúng ta cũng hiểu được là cái bối cảnh của làn sóng thứ hai nó mở ra là để cho mọi người tin tưởng vào đây là một cơ hội để tiếp tục thiết lập vị thế bán xuống. Và lý do tại sao thì xin mời anh chị xem lại bài học thứ tư đã được đăng tải lên để anh chị hiểu thêm bối cảnh trước đó là một bear market, có nghĩa là một thị trường giảm giá xuống. Và hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục thảo luận đến phần tiếp theo, đó là tại sao mà sóng thứ ba nó lại có một cái xu hướng tăng trưởng mạnh mẽ như vậy. Và như tôi đã bật mí cho anh chị biết thì tôi hay thảo luận với anh chị về cái việc là chúng ta đang nói từ cái trạng thái, đó là một cái trạng thái vô cùng bi quan khi mà hành động giá xoay quanh những cái mức thấp của thị trường, có nghĩa là tại cái nơi kết thúc của một bear market được đánh dấu bằng cái mũi tên màu đỏ trước đó, thì từ cái sự vô cùng bi quan này, hành động giá sẽ dần dần tiến đến một cái trạng thái cuối cùng nó sẽ đạt được, tôi gọi đó là trạng thái vô cùng lạc quan. Và hành động giá sẽ không di chuyển như một đường thẳng, hành động giá cũng không đột ngột chuyển sang những giai đoạn tâm lý như thế này, mà nó cần có từng giai đoạn. Và việc phân tích nguyên lý sóng sẽ giúp cho anh chị hiểu được lý do từng giai đoạn đó. Và đó là lý do mà tại sao chúng ta thấy được trên cái nhãn dán của anh chị là có số 1, số 2, số 3, số 4 và số 5. Và tôi sẽ trở lại với vấn đề của chúng ta. Sau khi mà sóng 2 đã qua đi, mọi người tìm kiếm những thiết lập bán khống tại đó, thì giờ đây một sự tăng trưởng, một cái sự phục hồi, một sự tăng giá nhẹ nhàng mở ra. Mọi người thì thấy rằng cái thời điểm cái sự tăng giá này xuất hiện, nó chỉ giống như một cái sự hồi phục trong một xu hướng giảm giá. Tôi sử dụng chữ hồi phục hoặc là cái sự phản ứng, có nghĩa là mọi người vẫn mặc định đây là một xu hướng bear market sẽ tiếp tục mở ra để đẩy xuống thấp hơn. Và người ta cho rằng những cái sự tăng trưởng này chỉ là cơ hội, một cái sự phục hồi nhẹ nhàng trong một xu hướng giảm giá để người ta tiếp tục thực hiện những vị thế bán xuống.
giờ đây thì họ lại mặc định cái trạng thái đó y hệt như là cái lúc đầu mà anh chị xem thấy làn sóng thứ hai đang mở ra, và giờ đây thì giá lại tiến lên cao hơn, thì người ta vẫn cho rằng lại một lần nữa sự hồi phục lại tiếp tục. Mấu chốt của làn sóng thứ hai là làm cho mọi người nghĩ khi mà làn sóng thứ hai này mở ra, tức là họ đã có xu hướng, họ có những vị thế bán xuống rồi. Và lý do này thì tôi đã giải thích cho anh chị ở bài học thứ tư qua những cái khía cạnh về phân tích kỹ thuật và phân tích kỹ thuật truyền thống cũng như là phân tích tâm lý. Thì tôi muốn nhấn mạnh cho anh chị hiểu một chút, những cái mà tôi chia sẻ cho anh chị không phải là những cái mà tôi tự tìm hiểu hay là tôi tự khám phá ra, mà nó đều có những cái luận văn nghiên cứu tại tổ chức phân tích kỹ thuật độc lập lớn nhất thế giới ngày hôm nay mà anh chị có thể tham khảo, đó là Elliott Wave International. Thì chúng ta thấy rằng khi mà cái làn sóng thứ hai này mở ra đó anh chị, thì giá đã giảm xuống rồi, thì mọi người có vị thế thì người ta sẽ nói yes, như vậy là tôi đã có vị thế bán khống và tôi đã dự báo được chính xác sự giảm giá này. Nhưng thật không may làn sóng thứ hai làn sóng thứ hai thì nó không dừng lại và nó lại tiếp tục đẩy xuống thấp hơn, mà thay vào đó thì nó đã trở lại một sự tăng trưởng nhẹ nhàng mở ra. Và lúc này thì người ta lại suy nghĩ có chuyện gì đang xảy ra chăng? Phải chăng đây lại tiếp tục là một sự hồi phục nhẹ nhàng để người ta bán xuống tiếp? Nhưng mà thật không may, khi mà chúng ta phân tích sóng Elliott thì anh chị sẽ thấy cái làn sóng tăng trưởng này rõ ràng nó đang là một phần của toàn bộ làn sóng thứ ba đang mở ra. Và chúng ta không còn nghi ngờ gì nữa, đến thời điểm này một phần của làn sóng thứ ba đã mở ra. Và cái thuật ngữ này, cái ám hiệu mà tôi đang chia sẻ với anh chị cũng là cách mà tôi thực hiện và tôi xuất bản những cái phân tích có độ chính xác cao hướng đến cho anh chị, qua việc là tôi cố gắng dự báo và tôi đang cố gắng đánh cược rằng làn sóng thứ hai đã kết thúc và làn sóng thứ ba mở ra. Nó cũng là tiền đề cho những cái dự báo chính xác dành cho anh chị. Thì chúng ta sẽ tiếp tục quan sát để hiểu tại sao làn sóng thứ ba nó lại mạnh mẽ đến như vậy. Và rõ ràng thì nó không phải đột nhiên nó xuất hiện một cách nhanh chóng như vậy anh chị, mà nó cũng cần có những cái giai đoạn mà anh chị đang xem. Thì lại một lần nữa, sau khi một cái sự tăng trưởng nhẹ nhàng xuất hiện, nó lại xuất hiện thêm những cái đợt tăng trưởng mới. Và những cái lúc này thì cái bối cảnh tâm lý thời điểm đó, mọi người đang nghi ngờ về một cái việc mà xu hướng tăng giá nó đang trở lại, và có thể là một cái xu hướng tăng trưởng này nó sẽ tiếp tục tăng lên thì sao? Mọi người đang bắt đầu xuất hiện những suy nghĩ đó. Nhưng anh chị phải lưu ý rằng lúc này thì nó vẫn chưa rõ ràng, mà chỉ có một số ít người nhận ra khía cạnh đó. Trong khi những nhà đầu tư, những nhà giao dịch đang mất dần cái sự kiên định của mình vì những cái vị thế short, những cái vị thế bán khống của họ đã bị lỗ, và họ đang suy nghĩ rằng họ có nên tiếp tục thực hiện thêm vị thế hay không. Và một điều cần lưu ý khác là những chỉ báo kỹ thuật lúc này, anh chị để ý kể từ khi mà sóng thứ hai kết thúc, một phần của làn sóng thứ ba đang mở ra, hành động giá đã liên tục đẩy lên cao hơn, thì những cái chỉ báo kỹ thuật nó đều là những chỉ báo mà nó cho anh chị biết được cái thiết lập, cái tín hiệu giao dịch sau khi mà đã có được cái dữ liệu từ hành vi giá, thì lúc này thì bắt đầu nó trở nên tích cực anh chị. Vì sao vậy? Vì giá đã bắt đầu tăng lên nhiều hơn kể từ khi mà sóng thứ hai này nó kết thúc, nhưng nó vẫn chưa có gì là khẳng định rõ ràng. Nếu mà chúng ta xem xét thêm về những chỉ báo tâm lý thì chúng ta chỉ thấy một chút sự nghi ngờ. Cái sự nghi ngờ ở đây là nghi ngờ về xu hướng bull market sẽ trở lại sau khi mà cái chỉ báo tâm lý ghi nhận cái mức bi quan vô cùng trước đó. Và đến cái giai đoạn này thì đột nhiên anh chị sẽ thấy bùng nổ với làn sóng thứ ba. Trạng thái tâm lý nghi ngờ lúc này nó đã bị dập tắt hoàn toàn, và người ta không còn nghi ngờ nữa anh chị. Tất cả những nhà đầu tư, nhà giao dịch thời điểm đó họ đều có một cái trạng thái tâm lý là bắt đầu họ lạc quan cho một xu hướng tăng trưởng đã quay trở lại. Và thực tế thì hầu như lúc này các nhà phân tích kỹ thuật truyền thống, các nhà giao dịch truyền thống họ sẽ đều có những vị thế giao dịch. Trong khi ở một cái chiều hướng ngược lại, những nhà đầu cơ, những nhà đầu tư giá xuống với vị thế bán khống của họ đang hoảng loạn. Lúc này thì anh chị sẽ thấy là họ đang bị lỗ vị thế của họ, và cái áp lực bán khống trên thị trường cũng suy giảm rõ rệt. Và chúng ta sẽ đối chiếu cái này với dữ liệu giá phí premium trong hợp đồng quyền chọn. Anh chị sẽ thấy từ khi mà sóng thứ hai mở ra, phí premium nó đã giảm đáng kể, nhưng bây giờ thì đột ngột nó tăng rất mạnh và tăng trở lại. Như vậy, đó là một số cái khía cạnh mà chúng ta đang xem xét.
Thì bài học mà tôi muốn dành cho anh chị và tôi muốn nhấn mạnh nó rất là quan trọng. Đó là cái khía cạnh để anh chị nhận biết làn sóng thứ ba. Đó chính là trung tâm của làn sóng thứ ba. Nó hầu như là một cái phần có độ dốc rất là cao, và tôi có thể sử dụng cái thuật ngữ là thẳng đứng. Nó rất mạnh mẽ, và khi mà anh chị quan sát thấy những cái dấu hiệu này, khi mà anh chị đang phân tích một cái đồ thị giá real time, có nghĩa là đồ thị giá thời gian thực, mà anh chị thấy những dấu hiệu này thì rất nhiều khả năng nó đang là làn sóng thứ ba, và cụ thể đó là trung tâm của làn sóng thứ ba. Vậy chúng ta thử suy nghĩ một chút xem vì sao mà trung tâm làn sóng thứ ba nó lại mạnh đến như vậy. Bởi vì về cơ bản thì tôi đã nói cho anh chị biết, chúng ta có thể đối chiếu những cái dữ liệu như là phí premiums nếu mà anh chị giao dịch hợp đồng quyền chọn, hoặc là anh chị xem những cái chỉ báo tâm lý hoặc là chỉ báo kỹ thuật. Thì khi mà giá liên tục cứ tăng lên từng giai đoạn như vậy anh chị, thì những cái chỉ báo kỹ thuật đến một lúc nào đó, khi mà cái sự tăng giá nó đã đủ rồi, tức là hành vi giá đã đủ về một cái xu hướng bull market, thì lúc này những cái chỉ báo kỹ thuật nó sẽ thiết lập cho anh chị thấy những đường MA cắt nhau đi lên phía trên, hay là những cái thiết lập cho anh chị thấy những cái thiết lập nến tăng trưởng, hoặc là những cái chỉ số đo lường động lượng từ thị trường như là RSI của anh chị cũng sẽ bắt đầu có dấu hiệu tăng lên. Bởi vì về cơ bản thì nó đã ghi nhận đủ những cái dữ liệu tăng trưởng rồi. Như vậy thời điểm đó anh chị có thể suy nghĩ rằng hầu như ai cũng đều thấy cái khía cạnh đó. Tôi sẽ lấy giả sử như là thời điểm mà Bitcoin tăng giá trong vòng một năm nay chẳng hạn, thì anh chị cũng sẽ thấy là nó cứ từng bước như vậy. Cũng giống như tôi đối chiếu nó với dữ liệu giá của vàng đi, thì anh chị cũng sẽ thấy nó có một cái đặc điểm tương tự như vậy. Nó từng bước, và đến một lúc nào đó trong cái trung tâm của làn sóng thứ ba, hầu như anh chị đều nhận thấy được đây là một xu hướng tăng trưởng và không còn nghi ngờ gì nữa. Thậm chí là tất cả những cái chỉ báo kỹ thuật đều đưa ra những thiết lập cho anh chị mua lên. Vì vậy thì lúc này có một cái khái niệm mà tôi gọi là lực lượng giá lên. Anh chị có thể xem cái lực lượng giá lên này nó đang áp đảo so với cái lực lượng giá bán. Bởi vì về cơ bản tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ thật khó khi mà chống lại một cái xu hướng tăng trưởng mạnh như thế này. Hầu như mọi người đều sẽ có vị thế khi mà xu hướng vàng đã bắt đầu tăng trưởng lên từ từ. Thì đó cũng là lý do mà đột nhiên đến một cái thời điểm nào đó, khi mà tất cả mọi người cùng nhận ra vấn đề này, thì tại thời điểm đó lực lượng giá lên nó đã áp đảo lực lượng giá xuống. Và anh chị sẽ thấy khi mà lực lượng giá lên áp đảo như vậy, thị trường sẽ có xu hướng ghi nhận thiết lập những mức cao mới. Và đó là cách mà thị trường hoạt động. Và chúng ta sẽ tiến tới diễn biến tiếp theo. Sự tăng giá cứ tiếp tục như vậy, sự tự tin cũng đã trở lại trong tâm lý học đại chúng. Anh chị có thấy rằng lúc này người ta có sợ sệt như làn sóng thứ hai nữa hay không? Không còn những sự dè chừng, không còn những bối cảnh bi quan, và không còn những sự sợ hãi. Điều dễ dàng nhận ra nhất là những cái cảm xúc ban đầu nó đã không còn, nó đã qua đi. Anh chị thấy rằng từng bước, từng giai đoạn. Đó cũng là lý do mà tại sao những con số 1, 2, 3, 4, 5 đang hoạt động. Và đến giờ thì tôi nghĩ là tôi đang giúp cho anh chị hiểu thêm về ý nghĩa đằng sau những con số đó một cách chi tiết nhất, mà chúng ta làm việc dựa trên những nghiên cứu, những luận văn rất kỹ càng hơn 40 năm. Và quả thực thì chúng ta hiểu được ý nghĩa những con số này, nó cũng sẽ giúp cho anh chị hiểu được và anh chị có cái sự tự tin khi mà anh chị thực hiện phân tích. Và tôi muốn nhấn mạnh một lần nữa thì bài học mà chúng ta nhận ra quan trọng dành cho anh chị để nhận biết làn sóng thứ ba, nó sẽ bắt đầu nó tăng tốc về thời gian, nó sẽ tăng tốc về mặt giá cả. Và anh chị để ý trên biểu đồ giá thực của anh chị, những hành động giá nào mà mạnh mẽ, sắc nét và cần ít thời gian, thì thông thường những cái hành động giá này nó sẽ theo sau một cái sóng hiệu chỉnh. Thì nó đang gợi ý cho chúng ta đến đó là một phần hoặc là toàn bộ làn sóng thứ ba. Điều này rất quan trọng để anh chị nhận biết được làn sóng thứ ba đang mở ra. Và chúng ta sẽ tiếp tục tiến xa hơn. Khi mà anh chị thấy sóng thứ ba cứ liên tục đẩy lên cao như thế này rồi, và cũng giống như vàng gần đây nhất, trước khi mà chúng ta chứng kiến thấy sự sideways, có nghĩa là kéo dài về mặt thời gian của vàng hiện tại, thì chúng ta thấy vàng đã cứ liên tục tăng lên. Thì hầu như tất cả mọi người đều đã có vị thế với hợp đồng tương lai, vị thế với hợp đồng quyền chọn call. Và trong hợp đồng quyền chọn thì phí premium lúc này chúng ta sử dụng cái dữ liệu để đối chiếu, thì anh chị cũng sẽ thấy là giá đã tăng rất là cao rồi. Và một điều thú vị là khi mà làn sóng thứ ba nó đã chạm đỉnh, thì chúng ta sẽ ý thức được là sóng thứ tư sẽ mở ra.
Và những ai nắm giữ vị thế thời điểm đó họ cho rằng sự sụt giảm mà nếu mà có trên thị trường, có nghĩa là họ chưa thấy đâu anh chị, nhưng mà nếu mà giả sử mà họ thấy thì họ cũng chỉ mặc định đó là một cái chuyển động thoái lui, một cái chuyển động điều chỉnh để xu hướng tăng trưởng này tiếp tục. Chà, chúng ta có thấy cái luận điểm này nó có giống như cái giai đoạn trước kia không anh chị? Người ta cho rằng sóng thứ hai, sóng thứ nhất tăng lên là một cái cơ hội để người ta thực hiện vị thế bán xuống. Và sóng thứ hai mở ra rồi thì họ nói rằng yes, bingo, tôi đã dự báo được chính xác. Và chúng ta hãy cùng xem làn sóng này nó sụt giảm sâu đến đâu. Tôi chỉ mô tả lại cái cảm xúc của họ lúc đó sẽ giống như vậy. Nhưng mà bây giờ thì anh chị đã thấy sóng thứ tư mở ra, họ thậm chí rất là lạc quan. Tôi nghĩ họ sẽ cho rằng không sao đâu anh bạn đừng lo quá, cái sự giảm giá này nó chỉ là thoái lui một phần, nó chỉ là điều chỉnh, nó chỉ là phản ứng để cái xu hướng tăng trưởng này tiếp tục. Như vậy thì chúng ta đã thấy là tâm lý học đại chúng nó đã thay đổi qua từng giai đoạn. Và anh chị có suy nghĩ rằng lý do đằng sau điều này là gì? Thì hãy đối chiếu lại những cái chỉ báo sentiment, tạm dịch là chỉ báo thể hiện những cái tâm lý tại thời điểm mà giá dao động xung quanh mức thấp, có nghĩa là xung quanh cái mũi tên màu đỏ của một bear market trước đó. Thì người ta cho rằng sự tăng giá của sóng 1 là để họ thực hiện vị thế bán như tôi vừa mới nói với anh chị, thế là họ đã thực hiện vị thế bán. Nhưng mà nếu mà chúng ta so sánh đến cái giai đoạn này thì chúng ta có thấy cái xu hướng giảm bear market trước đó, người ta cho rằng đó là xu hướng chính và nó sẽ tiếp tục. Nhưng đến giai đoạn hiện tại thì cái bối cảnh tâm lý học đại chúng một lần nữa cho thấy sự tương đồng. Xu hướng chính ở đây là gì đây anh chị? Chúng ta đang xoay quanh mức dao động của làn sóng thứ ba. Tâm lý đại chúng đều cho thấy bull market sẽ tiếp tục. Vì vậy xu hướng chính của họ đó là một xu hướng bull market. Và tất cả những cái hành động giá dù sắp xảy ra hay đã xảy ra, họ đều cho rằng đó là một cái phản ứng thiệt là nhẹ nhàng để cho cái sự phát triển của xu hướng đó tiếp tục. Vậy thì rõ ràng chúng ta nhận thấy một điều rất căn bản, lực lượng giá lên đang chiếm một cái xu thế rõ ràng và áp đảo hơn. Vậy thì lực lượng giá lên của chúng ta nó chiếm cái xu thế áp đảo này vì sao vậy? Vì tôi đã nhắc kỹ với anh chị sẽ thấy là trong những bài học có những đoạn tôi lặp đi lặp lại, bởi vì chính vì tôi nhận thấy nó rất quan trọng cho nên là tôi muốn nhấn mạnh cho anh chị nhiều lần để anh chị nhớ nó kỹ hơn, chứ không phải là tôi cố gắng nói một điều gì đó nói đi nói lại hoài, nó sẽ mất thời gian của anh chị cũng như mất thời gian của tôi. Nhưng vì tôi thấy nó hữu ích, tôi thật sự thấy nó rất hữu ích và nó quan trọng với anh chị, vì vậy tôi sẽ cố gắng lặp đi lặp lại nó nhiều lần. Bởi vì khi mà anh chị nghe nó nhiều lần thì anh chị sẽ ấn tượng với nó, anh chị sẽ dễ dàng ghi nhớ nó hơn. Và chúng ta trở lại vấn đề, hầu như thì phí premium của hợp đồng Huyền Chọn lúc này đã tăng đáng kể. Và anh chị để ý hàng tất cả những cái chỉ báo phân tích kỹ thuật đều chỉ ra xu hướng này sẽ tiếp tục tăng giá, và chỉ báo tâm lý cũng như vậy. Bởi vì chỉ báo kỹ thuật nó đều cho chúng ta thấy, nó ghi nhận những cái kết quả, nó đưa ra kết quả cho anh chị dựa trên hành vi giá. Thì xu hướng cứ tăng như vậy, những cái thanh nến tăng nó có tần suất xuất hiện dày đặc hơn những cái thanh nến giảm. Những cái chỉ báo kỹ thuật nó sẽ đọc giá đóng cửa của những thanh nến đó chẳng hạn. Ví dụ như nó đọc được 10 cái nến gần nhất mà có tới 8 cái nến tăng trưởng, thì nó sẽ đưa cho anh chị thấy là kiểu như là chúng ta sẽ có những thiết lập tăng giá. Và đó là ý nghĩa của những cái chỉ báo kỹ thuật hoạt động. Thì nó cũng khá là rộng, nhưng mà tôi chỉ nói trong một cái phạm vi nhất định để anh chị hiểu thêm về cái cách tính của nó, cái cách tính toán và đưa ra kết quả của những chỉ báo kỹ thuật là như vậy. Thì ai cũng thấy cái này hết, cho nên ai cũng thấy bull market này sẽ tiếp tục. Cho nên chúng ta thấy rằng ai cũng đang cố gắng trading theo cái xu hướng này, và họ sẽ tận dụng cái xu hướng bull market này thì nó sẽ hoạt động đúng trên thị trường cổ phiếu. Một cổ phiếu mà cứ tăng trưởng thì anh chị sẽ rất là quan tâm về đó, anh chị sẽ rất là muốn có vị thế về nó để khai thác lợi nhuận nhiều hơn. Và đi đến đây thì sóng thứ ba nó đã tăng qua những cái giai đoạn rất là xa, và nó cũng đã tăng rất là mạnh rồi. Vậy chúng ta đã trả lời cho câu hỏi vì sao sóng thứ ba luôn là sóng mạnh nhất. Cái khía cạnh quan trọng là anh chị hãy nhận biết được trong cái buổi học ngày hôm nay, đó là cái độ dốc đột biến của trung tâm làn sóng thứ ba. Tại một cái thời điểm đó, tâm lý đại chúng đã chuyển giao sang giai đoạn tự tin
với cái xu hướng bull market trở lại, dập tắt đi những sự nghi ngờ, những sự bi quan trước đó. Và hầu như tại một thời điểm nhất định, những chỉ báo phân tích kỹ thuật á, nó sẽ đưa cho anh chị thấy xu hướng tăng trưởng trở lại, và tôi sẽ sử dụng thuật ngữ không thể nhầm lẫn với làn sóng thứ ba tại thời điểm đó. Và lúc đó những cái hệ quả những cái nguyên nhân này nó dẫn đến một cái hệ quả là lực lượng giá lên áp đảo hoàn toàn so với lực lượng giá bán, và sóng thứ ba cứ như vậy mở ra, đẩy lên, đẩy lên, đẩy lên. Và đây là một cái mẹo mà tôi sẽ bật mí cho anh chị, nó không nằm trong bài học. Đó là tiềm năng tăng trưởng của làn sóng thứ ba nó rất là xa, nó rất là lớn. Vì vậy chúng ta thật khó để ước tính được làn sóng thứ ba sẽ dừng chân tại đâu. Cách tối ưu nhất mà tôi nhận thấy được là chúng ta sẽ quản trị rủi ro. Nếu anh chị đã theo dõi tôi đủ lâu, anh chị sẽ biết chiến lược quản trị rủi ro của tôi bao gồm 4 bước. Thứ nhất là giới hạn rủi ro, thứ hai là thắt chặt rủi ro, thứ ba là loại bỏ hoàn toàn rủi ro bằng cách là nâng cái điểm stop loss của anh chị cao lên từ từ, và cho đến cuối cùng là tôi sẽ bảo vệ lợi nhuận. Tôi thì không có xu hướng đặt những điểm chốt lời, mà thay vào đó tôi sẽ nâng cái điểm stop loss của tôi càng ngày càng cao lên hơn. Nó cũng tùy vào cái hệ thống giao dịch và cái hệ thống tìm kiếm setup đầu cơ của anh chị. Nhưng những gì mà tôi được học từ những chuyên gia thì tôi thấy nó hữu ích với bản thân mình và tôi phù hợp với nó, cho nên là tôi sử dụng cách này. Thì anh chị cũng có thể xem, anh chị tham khảo nếu mà nó hữu ích và nó phù hợp với cái nhu cầu của anh chị. Tất nhiên thì anh chị cũng có thể đặt những cái điểm chốt lời chẳng hạn. Nhưng về quan điểm cá nhân của tôi thì tôi không đặt những cái điểm đó, mà tôi sẽ cố gắng là đi theo cái xu hướng này xa nhất có thể. Cũng giống như cách làm của một nhà phân tích hàng hóa cấp cao tại hiệp hội, đó là ông Jim Martens, thì ông cũng nói rằng ông sẽ cố gắng đi theo cái xu hướng này cho đến khi nào nó chết đi. Xu hướng mà chết đi có nghĩa là xu hướng đó đã kết thúc. Thì tôi cũng như vậy, tôi sẽ cố gắng tận dụng xu hướng này xa nhất có thể cho đến khi nào mà nó không còn nữa. Thì đó là ý tưởng về việc mà tôi sẽ quản trị rủi ro như thế nào. Và chúng ta sẽ tiếp tục đến với làn sóng thứ tư anh chị. Sóng thứ ba mà nó đã kết thúc rồi và sóng thứ tư sẽ mở ra. Nhưng mà thật khó để chúng ta ước tính được cái mục tiêu của làn sóng thứ ba. Thay vào đó chúng ta cứ mặc kệ nó cho nó di chuyển thiệt là xa nhất có thể để chúng ta giữ cái khoản lợi nhuận lớn nhất có thể cho bản thân chúng ta. Và đến một lúc nào đó thì sóng thứ tư nó sẽ mở ra, đó là điều chắc chắn. Và ý tưởng hiện tại dành cho anh chị không dừng lại ở việc là chúng ta sẽ cố gắng đếm sóng như thế nào, mà chúng ta làm việc dựa trên, giống như tôi lấy một ví dụ, anh chị đang phát họa một cái bức tranh. Bức tranh ban đầu của anh chị vài cái nét vẽ nguệch ngoạc, anh chị sẽ không thể biết được bức tranh toàn diện của anh chị nó sẽ như thế nào. Thì học phân tích cũng giống như vậy, anh chị đang ở những cái nét bút đầu tiên, cho nên là có những câu hỏi hoặc là có những cái cách làm anh chị chưa thể làm được. Thay vào đó chúng ta sẽ học sau, chúng ta sẽ tiếp cận từng bước, đủ một cái nền tảng rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục học lên những cái bài học cao hơn chẳng hạn. Thì bài học của chúng ta sẽ trở lại sóng thứ tư nó mở ra, thì tôi đã nói với anh chị mọi người xem đó là một cái sự thoái lui, một cái sự điều chỉnh giảm giá nhẹ nhàng trước khi mà xu hướng có thể trở lại. Và một số ít thì cái tâm lý đại chúng của họ sẽ rơi vào cái trạng thái tạm thời thất vọng, có nghĩa là một cái sự thất vọng ngạc nhiên, một cái sự thất vọng tạm thời, nó không phải là một cái gì đó quá ghê gớm như làn sóng thứ hai. Nhưng mà cái chỉ báo tâm lý, cái phân tích kỹ thuật thời điểm này gần như cho thấy là cái xu hướng tăng trưởng nó vẫn sẽ diễn ra thôi anh chị. Bởi vì cái hệ quả là làn sóng thứ ba nó cứ tăng nhiều như vậy thì cái dữ liệu mà những cái công cụ nó đọc được cũng sẽ là tăng trưởng. Và cái việc mà anh chị thực hiện phân tích sóng Elliott nó đã cho anh chị biết được sự tăng giá làn sóng thứ ba diễn ra khi mà cái sóng số 2 nó chỉ vừa mới kết thúc. Và như vậy là anh chị bắt được một chuyển động bùng nổ với làn sóng thứ ba. Anh chị xem lại, anh chị sẽ thấy những cái dự báo về vàng và Bitcoin thời điểm trước đó của tôi cũng hoạt động dựa trên ý tưởng này. Rồi thì chúng ta sẽ nói thêm một chút, đó là một cái chìa khóa để anh chị nhận biết làn sóng thứ tư. Anh chị sẽ thấy là nó có nhiều cái minh chứng cho thấy làn sóng thứ tư có một cái tỷ lệ thoái lui khá nhỏ. Tức là hiểu một cách chi tiết là giá nó sẽ điều chỉnh khá ít so với cái làn sóng tăng giá trước đó. Hoặc là anh chị cũng có thể gọi nó dưới tên gọi là thoái lui khá nông. Một cái tỷ lệ Fibonacci mà retracement, có nghĩa là cái tỷ lệ Fibonacci thoái lui hoặc là thoái lùi phổ biến nhất cho làn sóng thứ tư, đó là sẽ ở mức chấm 382. Tôi sẽ quy đổi sang cái hệ phần trăm là 38,2%.
Sóng thứ tư có xu hướng ghi nhận được cái mức dừng chân tại đó. Thì chúng ta suy nghĩ một chút cũng dễ hiểu được lý do đằng sau thôi anh chị. Tâm lý học đại chúng nó đã sáng tỏ khi mà sóng thứ ba là một sóng mạnh nhất và cái sự tự tin, cái sự lạc quan đã quay trở lại, và sóng thứ tư nó thoái lui chỉ với một ít sự phân vân. Và tại sao? Thì như tôi nói rồi, họ mặc định xu hướng tăng trưởng là xu hướng chính, và bất kỳ những cái hành động giá nào mở ra, họ vẫn sẽ nói rằng này anh bạn, không sao đâu, xu hướng này nó sẽ kết thúc và chúng ta sẽ nhanh chóng trở lại với xu hướng chính. Và như vậy đó là lý do mà cái lực lượng giá xuống với cái làn sóng thứ tư anh chị thấy nó khác hoàn toàn so với sóng thứ hai, trong một cái trạng thái bất ổn với làn sóng thứ hai như vậy. Làn sóng thứ hai mở ra theo sau một cái xu hướng giảm giá nhiều như vậy, trong khi sóng thứ tư ngược lại hoàn toàn, nó mở ra sau khi một xu hướng tăng giá nhiều như vậy. Và rõ ràng cái sự thoái lui ít chúng ta cũng ý thức được, và nó chỉ là những cái sự gọi là thất vọng tạm thời và phân vân trên thị trường, bởi vì nó không chịu bất kỳ một áp lực to lớn hoặc là bất kỳ những cái sự bi quan tiêu cực nào như diễn biến tâm lý đại chúng làn sóng thứ hai. Sóng thứ tư thì không có sức mạnh, không có nhiều độ sắc nét cao như làn sóng thứ hai. Sorry anh chị, trên cái slide anh chị đang xem ở đây nó có một chút trục trặc, ở đây là sóng số 2 mới đúng ha. Rồi thì sóng thứ tư nó có những cái phản ánh tâm lý, những cái phản ánh về hành vi riêng của nó. Thay vì nó giảm giá sắc nét đột ngột như sóng thứ hai, giờ đây nó không mạnh mẽ, nó cần nhiều thời gian và nó có xu hướng kéo dài về cái mặt thời gian hơn là về mặt giá cả. Chúng ta sẽ phân biệt một chút những cái mô hình sóng hiệu chỉnh ngoài cái việc là sideways, và ngoài cái thuật ngữ này chúng ta sẽ có thêm một cái thuật ngữ là sharp, thì tôi sẽ tạm dịch sharp có nghĩa là sắc nét, mạnh mẽ, ngụ ý về những đợt giảm giá sâu và mạnh mẽ, nó cần ít thời gian. Và nhắc tới đây thì chúng ta sẽ thấy hình bóng của làn sóng thứ hai. Yes, anh chị đã nói chính xác đó. Trong khi sideways nó nghiêng về một phía hoặc là nó ở một bên, nó ngụ ý rằng những cái sự kéo dài cần nhiều thời gian ở một phía đó. Thì anh chị đã chính xác khi anh chị nghĩ rằng đó là làn sóng thứ tư. Như vậy hai cái thuật ngữ này giúp cho chúng ta phân biệt giữa sắc nét và cần nhiều thời gian. Tôi thì sẽ gọi nó bằng Anh ngữ cho nó dễ, bởi vì tôi đã quen với cái thuật ngữ này rồi. Nhưng anh chị cũng có thể gọi tên nó bằng tiếng Việt, sắc nét hoặc là kéo dài về một phía chẳng hạn. Nó chỉ là thuật ngữ thôi, không sao, không ảnh hưởng đến chúng ta. Điều này thì cho thấy bản thân làn sóng thứ hai khác biệt hoàn toàn so với làn sóng thứ tư một cách rõ rệt. Tâm lý học đại chúng đã cắt nghĩa cho anh chị những khía cạnh này chi tiết nhất. Vậy tóm lại, sóng thứ hai có xu hướng thoái lui sâu sắc, mạnh mẽ và ít thời gian. Đây là key point, có nghĩa là một cái chìa khóa để anh chị nhận biết nó trên biểu đồ giá của anh chị. Trong khi sóng thứ tư có xu hướng thoái lui nông, cần nhiều thời gian hơn. Và anh chị hãy lưu ý những cái nào mà tôi để nó màu đỏ ở cái chữ bài học, nó sẽ rất quan trọng cho anh chị. Anh chị cố gắng là lưu tâm về nó ha. Rồi thì anh chị thấy đó, sóng thứ ba nó mở ra đi, chúng ta trở lại cái giai đoạn trước đó một chút xíu thôi, thì anh chị thấy là nó đủ hết mọi cái giai đoạn tâm lý đang mở ra. Thì những nhà đầu tư, nhà giao dịch họ đã chuyển sang tâm lý đầu tư, họ bắt đầu chuyển sang một cái trạng thái tôi gọi là đầu tư quá mức. Bởi vì trước đó họ đã bị thua lỗ, họ đã bị xói mòn tài sản trong cái bear market màu đỏ trước đó mà anh chị xem. Bây giờ thì hy vọng trở lại, họ đã thất vọng, họ lại hy vọng, và bây giờ họ lại vô cùng hy vọng và đưa họ đến một cái trạng thái vô cùng lạc quan. Sóng thứ tư kết thúc thì chúng ta sẽ thấy sóng thứ năm trở lại, họ trở nên vô cùng lạc quan. Những mất mát từng có của họ đã qua đi, họ ý tưởng về một thị trường, họ ý tưởng về một cổ phiếu Tesla hoặc là một cổ phiếu Meta, cổ phiếu Google lại tiếp tục tăng trưởng lên nhiều hơn bao giờ hết. Họ cảm thấy I'm feel good, tôi cảm thấy rất là thoải mái, tôi sẽ làm lại, tôi sẽ kiếm lại mọi số tiền tôi đã mất mát với bear market trước đó đã cuốn đi tài sản của tôi. Tâm lý học đại chúng anh chị thấy sóng thứ tư, họ ban đầu họ mặc định này anh bạn à, không sao đâu, đây chỉ là một xu hướng giảm giá mà thôi, nó sẽ kết thúc và sóng thứ năm. Nhưng mà họ không biết sóng thứ năm đâu anh chị, ngụ ý là họ nghĩ về cái gì đó khi mà cái xu hướng tăng giá trở lại. Thì yes, chính xác, lần này họ đã dự báo chính xác. Và khi mà sóng thứ năm mở ra, họ sẽ cái trạng thái của họ giống như là yes, bingo, tôi đã dự báo chính xác sự tăng giá này.
Và lúc đó cái sự hưng phấn, cái dopamine mà đã mở ra trong người của họ, nó lại tăng lên một cái mức rất là cao. Họ ở trong một cái trạng thái rất là hưng phấn anh chị. Và lúc đó thì anh chị thấy cái sự hiện diện của chữ vô cùng lạc quan. Chúng ta trải qua số 1, số 2, số 3, số 4 và số 5. Giờ đây chúng ta đang tiến đến cái trạng thái của họ vô cùng lạc quan, vì họ đã dự báo được sự tăng giá của làn sóng thứ 5. Họ bắt đầu cái tài sản của họ có sự lũy tiến, hoặc là họ huề vốn sau khi mà họ chịu những cái sự xói mòn tài sản trước đó. Và bài học ở đây về làn sóng thứ 4, nó có thể dễ dàng dự báo được cái độ sâu của nó. Tức là anh chị hiểu được nó thoái lui nông, nó cần thời gian và nó ghi nhận cái mức hỗ trợ xung quanh cái mức Fibonacci 38,2%. Anh chị có thể dễ dàng dự báo được cái độ sâu của nó. Và làn sóng thứ 5 là một phần quan trọng để chúng ta nhận diện ra toàn bộ chuỗi tăng giá 5 sóng nó đang mở ra, và nó sẽ cảnh báo cho chúng ta về sự hiện diện của một cái chuyển động khác sau khi mà chuyển động một cái chuỗi tăng giá 5 sóng này tôi gọi là five-way pattern. Five-way pattern này mà kết thúc thì một cái chuyển động sau đó phía bên tay phải của anh chị mở ra dưới dạng là three-way pattern, tôi tạm dịch là chuyển động 3 sóng, mô hình 3 sóng, mà chúng ta sẽ lần lượt tìm hiểu tâm lý đại chúng của nó sau đó. Và thật may là sóng thứ 5 của anh chị có thể nhận biết theo cách này hay cách khác. Thứ nhất là xét về mặt kỹ thuật, sóng thứ 5 hầu như yếu hơn mọi làn sóng thứ 3. Nó không nhất thiết là nó phải ngắn hơn sóng thứ 3, nhưng mà thời gian và tốc độ thay đổi bệ giá của nó sẽ chậm hơn. Độ dốc, độ rộng cũng giảm đi đáng kể, đặc biệt khi mà nó ở dưới cấp độ intermediate, cấp độ trung cấp thì khối lượng của nó cũng sẽ giảm đi. Cái intermediate nó sẽ liên quan đến bài học về decree mà chúng ta sẽ học sau. Và chúng ta xét về cái khía cạnh thứ hai là cơ bản đi, thì sóng thứ 5 theo sau sóng thứ 4, những cái sóng hiệu chỉnh nó mở ra thì anh chị sẽ để ý thấy những cái tin tức nó xuất hiện, nó sẽ bị tiêu cực anh chị. Sóng thứ 3 nó đâu có tiêu cực đâu, nhưng mà khi mà hễ một chút cái sự giảm giá nào nó kéo dài đủ lâu chút xíu, anh chị sẽ thấy những cái bài báo ở trên Reuters hay là ở trên CNBC chẳng hạn, thì họ sẽ bắt đầu họ mô tả, họ viết về những cái bối cảnh làm cho người ta sợ anh chị. Thì thông thường tin tức là như vậy, đó là cách mà nhà báo người ta kiếm tiền anh chị, người ta cần cái sự xem, cái lượt xem của anh chị để người ta có tiền chẳng hạn. Thì nó tạo ra những cái sự đáng sợ, những cái sự lo lắng nhất định, khiến cho người ta muốn thoát khỏi làn sóng thứ 4. Và tức là đã có một cái lực lượng nhỏ người thoát khỏi làn sóng thứ 4 khi mà đọc thấy những cái tin tức đó. Và sóng thứ 5 trở lại thì cái sự lạc quan lại quay trở lại. Sóng thứ 5 thì nó có nhiều cái cách mô tả về cái sự phát triển của chúng. Tôi lấy giả sử như trên thị trường tài chính, khi mà một cái xu hướng nó đã phát triển quá xa, quá nhanh, thì anh chị sẽ luôn nhận được một cái gợi ý rằng những cái hành động giá nào mà nó tăng nhiều như vậy, nó sẽ có cái xu hướng, nó có một cái sự thoái lui theo một cái phạm vi, hoặc là một cái sự dao động tương tự. Bởi vì không có một xu hướng nào luôn luôn tăng lên phía trên, nó có những giai đoạn điều chỉnh và chúng ta biết được điều đó. Và tôi sẽ mở rộng cho anh chị biết cái phần kiến thức về đặc biệt của làn sóng thứ 5. Đó là sóng thứ 5 trong thị trường chứng khoán nó hoàn toàn khác so với sóng thứ 5 trong thị trường hàng hóa. Các cổ phiếu anh chị để ý nó sẽ được thúc đẩy bởi niềm tin, hy vọng và sự lạc quan như đã đề cập trong tâm lý học đại chúng. Trong khi thị trường hàng hóa, sóng thứ 5 không được thúc đẩy bởi sự lạc quan, cảm xúc, hy vọng. Để giải thích cho vấn đề này thì tôi nghĩ là phải chuẩn bị cho anh chị một cái đoạn luận văn dài cỡ chừng 10 trang để lý giải cho vấn đề này, nhưng nó sẽ mất thời gian của tôi và của anh chị, cho nên hãy cho phép tôi tìm một ví dụ giải thích rất dễ hiểu đến cho anh chị, nó rất là thực tế. Tôi sẽ lấy ví dụ là lúa mì trong thị trường hàng hóa. Lúa mì đang mở ra với sóng thứ 5, mà trong những cái thị trường hàng hóa, sóng thứ 5 của anh chị đó, nó sẽ có cái xu hướng mạnh mẽ hơn, phát triển rộng hơn, lâu dài hơn so với làn sóng thứ 3. Chúng ta chưa hề nói về cái vấn đề này mà tôi chỉ vừa mới giải thích cho anh chị. Cho nên nếu mà anh chị nghe nó thấy hơi khó hiểu thì nó cũng không sao, chỉ là tôi vừa mới giải thích cho anh chị thôi. Thì chúng ta chỉ cần lưu ý sóng thứ 5 trong thị trường hàng hóa nó là như vậy. Vậy tôi hỏi thật anh chị có muốn giá lúa mì tăng lên không? Anh chị có mong giá gạo sẽ cứ liên tục lập đỉnh? Hay anh chị có mong chờ giá xăng dầu liên tục lập đỉnh hay không? Điều đó là hoàn toàn không. Chúng ta không muốn gạo chúng ta mua phải tăng giá. Chúng ta không muốn xăng dầu chúng ta đổ nó cũng phải tăng giá lên. Nó tăng lên rất nhiều.
$1, $2 chẳng hạn, hoặc là 20.000 Việt Nam đồng, 30.000 Việt Nam đồng gì đó, vân vân. Điều đó hoàn toàn chúng ta không mong chờ. Nhưng mà hàng hóa chúng ta thấy nó cứ việc phát triển và nó không được thúc đẩy bởi cảm xúc hay sự lạc quan hay bất kỳ một yếu tố khác của anh chị. Nó hoạt động theo cách của nó. Ngược lại, sóng thứ 5 trong thị trường cổ phiếu là cái mà từ nãy tới giờ chúng ta nói, nó sẽ yếu hơn. Và về cơ bản thì sóng thứ 5 nó trở lại, cái sự lạc quan cũng trở lại, và người ta đang thấy cái xu hướng trên thị trường chứng khoán này tại sao nó cứ tăng trưởng hoài nhỉ? Và bắt đầu đại chúng họ sẽ có một cái tâm lý lạc quan. Họ muốn kiếm nhiều tiền, họ thấy Google tăng giá, họ thấy Meta tăng giá, họ thấy những cái cổ phiếu Nvidia tăng giá chẳng hạn, nhiều cái khác tăng giá. Và lúc này họ rất lạc quan. Họ liên tục thay đổi những cái cổ phiếu. Ví dụ những cổ phiếu giá cao quá, họ không đủ ký quỹ, họ sẽ chuyển sang những cổ phiếu penny stocks chẳng hạn. Và thậm chí là từ penny stocks họ chuyển sang những cổ phiếu blue chip chẳng hạn. Nó có nhiều cái, nhưng sự thay đổi vị thế này rất là dễ hiểu, bởi vì người ta thấy cái nào nó hấp dẫn thì người ta sẽ mua. Mục tiêu sau cùng là chỉ để khai thác lợi nhuận tốt nhất. Chính vì hầu như chúng ta thấy một cái xu hướng mà nó đã phát triển lâu, thì có một số cái lực lượng ở trong đó, những người đó họ thay đổi những cái giá cổ phiếu, họ thoát, họ vào, họ thoát, họ vào, thì nó làm cho làn sóng thứ 5 có một cái tính là không ổn định. Hoặc là chúng ta nói rộng hơn thì khi mà tôi đã làm việc trên thị trường tài chính lâu, tôi có làm việc, có những mối quan hệ với công ty, chẳng hạn như là tôi làm việc trong công ty cho những công ty cung cấp những cái dịch vụ cho những ngân hàng, quỹ phòng hộ rủi ro, thì người ta ý thức, người ta đánh hơi được cái xu hướng này nó phát triển kiểu như đủ xa đó anh chị, đủ lớn rồi, thì đó là lúc mà họ sẽ thiết lập quản trị rủi ro để họ thoát bớt đi những vị thế của họ trước khi một cái điều gì đó tồi tệ xảy ra. Thì cái lực lượng giá xuống lúc này nó không có hiện diện rõ ràng, nhưng anh chị thấy đó, nó rất là khác so với cái giai đoạn sóng thứ 3 mở ra. Người ta rất là hồn nhiên anh chị, xu hướng nó chỉ vừa mới bắt đầu. Còn bây giờ thì xu hướng lại tiếp tục kéo dài hơn, đi xa hơn, mất thời gian hơn, cho nên người ta ý thức được. Và tôi tin rằng anh chị cũng sẽ có cái trực giác đó, anh chị sẽ thoát vị thế, hoặc là anh chị bảo vệ cái rủi ro của anh chị tốt hơn, anh chị nâng cái stop loss của anh chị lên cao hơn chẳng hạn, để thoát bớt một phần vị thế ra. Và chính vì lý do này mà sóng thứ 5 nó sẽ không mạnh mẽ như là sóng thứ 3. Sóng thứ 5 cho thấy cái sức mạnh nó thua thiệt với sóng thứ 3, mà bởi vì những cái chỉ báo kỹ thuật nó luôn luôn đi sau những hành vi giá. Sóng thứ 5 thì nó sẽ cần cái khoảng thời gian phát triển lâu hơn, chậm chạp hơn, làm cho những cái data, những cái dữ liệu giá mà cái chỉ báo kỹ thuật này nó nhận được dần bị thay đổi anh chị. Giống như là thay vì 10 thanh nến của làn sóng thứ 3, tôi lấy một cái ví dụ dân dụ cho anh chị dễ hiểu, nó chỉ là giả tưởng thôi, thì trong số đó có tới 7 thanh nến tăng trưởng nó rất là nhanh, trong khi sóng thứ 5 thì nó cần đến 20 thanh nến, 30 thanh nến, và cái sự tăng giảm bắt đầu nó xen kẽ với nhau, nó tạo nên một cái divergence, tôi tạm dịch là cái sự phân kỳ về động lượng, hoặc là cái thiết lập cho thấy xu hướng này đã bị suy yếu, là điều mà anh chị sẽ quan sát thấy trên những chỉ báo kỹ thuật. Nó sẽ giúp cho chúng ta nhận biết được làn sóng thứ 5 một cách dễ dàng hơn nếu mà chúng ta so với làn sóng thứ 3. Đến đây thì tôi chỉ muốn chia sẻ cho anh chị biết thêm một chút. Tôi biết rằng anh chị đã nghe rất là nhiều những người ta nói về sóng thứ 4 thoái lui nông, sóng thứ 2 thoái lui sâu sắc, sóng thứ 3 mạnh mẽ và sóng thứ 5 yếu, và tạo ra những sự phân kỳ divergence. Nhưng tôi nghĩ anh chị sẽ không biết được lý do đằng sau lưng đó cho đến khi mà anh chị đã lĩnh hội được mass psychology, tâm lý học đại chúng, điều mà tôi rất tâm đắc trong những buổi học mà tôi chia sẻ với anh chị. Những cái này nó rất là hay anh chị, mà chúng ta sẽ rất ít bắt gặp thấy, bởi vì chúng ta phải trả tiền cho những cái tri thức này, nó rất là tốn tiền anh chị. Giống như cái việc anh chị muốn ăn một món ăn ngon thì về cơ bản anh chị phải thanh toán cho nó nhiều hơn so với những món ăn không ngon. Thì cái tri thức nó cũng như vậy. Chúng ta làm việc với tư bản chủ nghĩa chẳng hạn anh chị, thì họ chỉ quan tâm về vật chất. Chúng ta muốn có những cái điều hay thì chúng ta phải trả tiền nhiều. Tôi cũng gọi đó khá là vui, nên là chúng ta sẽ bán mình cho tư bản. Rồi, nhưng mà thôi không sao, chúng ta sẽ xem về một số cái ví dụ real time mà tôi thấy nó hữu ích cho anh chị. Giả sử như đây là Ethereum, cái biểu đồ gần nhất là cỡ chừng ngày 15-20 tháng 5 chẳng hạn, thì anh chị có thấy là nó có một cái hành động giá rất là mạnh mẽ. Đó chính xác là trung tâm của làn sóng thứ 3, không thể nào mà chúng ta nhầm lẫn được anh chị. Đó là như vậy.
Tiếp theo thì anh chị thấy cái khu vực mà tôi khoanh vùng, cái biểu đồ này thì tôi đã chuẩn bị khá là lâu rồi, bởi vì trước đây tôi có những cái khóa học mà đào tạo tôi làm Mandarin cho anh chị. Tôi sẽ theo sát anh chị trong một cái khoảng thời gian rất là dài. Thì cái khóa này là cái khóa mà tôi hướng dẫn cho những anh chị học lớp K2 của tôi, thì nó cũng khoảng là tháng 5 2023 đó. Thì đây là về cái biểu đồ về vàng, anh chị có thấy là cái xu hướng của cái làn sóng thứ 5 bắt đầu nó bị chậm đi nè anh chị, nó bị yếu và nó mất nhiều thời gian hơn so với làn sóng thứ 3. Và thêm đây nữa là một cái biểu đồ vàng gần nhất mà tôi sẽ xuất bản cho anh chị về một cái file tài liệu. Tôi sẽ cập nhật ở trong Telegram channel sau. Tôi sẽ mô tả những cái thị trường, phân tích chi tiết và hướng dẫn cho anh chị phân tích. Những cái tài liệu này thì nó sẽ dài khoảng 15 trang và chính tôi biên tập cho anh chị. Thì nó sẽ có cập nhật vàng cho anh chị sau. Nhưng mà chúng ta hãy xem ở đây, anh chị hãy xem cái sóng số 2 màu xanh navy của anh chị ở đây hen, thoái lui nó rất là sâu, anh chị thấy không, nó thoái lui sâu nè. Đó, trong khi sóng 3 navy, cái màu xanh navy của anh chị thì nó mạnh mẽ và nó kéo dài. Và sóng thứ 4 thì anh chị có thấy nó thoái lui khá là nông so với sóng thứ 3 không? Và thậm chí nó mất nhiều thời gian nữa. Cho nên về cơ bản thì đây là những cái ví dụ mà nó hữu ích cho anh chị. Tất nhiên là còn rất là nhiều, nhưng mà tôi chỉ trích xuất một số trong đó để cái nào nó hữu ích cho anh chị xem, cũng như là tiết kiệm được thời gian của tôi cũng như là cho anh chị. Thì đến đây thì buổi học của chúng ta sẽ thấy là nó đã kết thúc rồi. Thì hy vọng là anh chị sẽ ủng hộ cho sự phát triển của channel, và anh chị đừng quên ấn vào nút đăng ký kênh và để lại một cái nút like cho tôi nếu mà anh chị thấy cái khóa học mà tôi đang thực hiện cho anh chị nó hữu ích. Bởi vì về cơ bản tôi đã dành hết tâm huyết để chia sẻ những cái điều mà tôi tin chắc là anh chị sẽ không thấy nó ở bất kỳ đâu, trừ khi anh chị học trong những tổ chức phân tích kỹ thuật quốc tế. Hy vọng là nó hữu ích với anh chị. Và tôi cũng chia sẻ những cái điều này hoàn toàn miễn phí và không có lương cho tôi. Tôi cũng dành một khoảng thời gian đủ lớn để biên tập những cái slide, những cái nội dung và quay video và phải chỉnh sửa, nó cũng cần khá nhiều thời gian. Cho nên là nếu hữu ích, anh chị hãy chia sẻ cái channel của tôi đến cho nhiều người, đến với cộng đồng những nhà phân tích tại Việt Nam nhiều hơn. Hay nếu anh chị ở ngoại quốc thì cũng đừng ngần ngại chia sẻ channel của tôi đến cho những người bạn quốc tế của anh chị. Bởi vì về cơ bản thì tôi cũng sẽ hoạt động song ngữ, vừa tiếng Anh vừa tiếng Việt cho tất cả anh chị chúng ta cùng tiếp cận. Và tóm lại thì buổi học chúng ta sẽ kết thúc tại đây. Rất cảm ơn anh chị đã cố gắng là nghe tới đây, thì nó sẽ có nhiều kiến thức hay cho anh chị. Và không có gì đáng quý hơn khi mà tôi nghĩ rằng nó hữu ích cho anh chị. Và được rồi, buổi học chúng ta sẽ dừng lại tại đây. Chúc anh chị chúng ta có một khoảng thời gian bình yên. Và xin chào anh chị. Tạm biệt.